Từ đây situ là nào? Vâng. Con này dương cho bị bộ đi thôi. Dương tí bị bộ thôi. Rằng anh nâng dương đại chương gì đó. Nuôi nó anh tam tấn từ. Nói sát này. Thầy thông này. Nó miên tiết này. Tao thấy thế. Là sao sự kiện này. Vùng hành này là sao ốc tắc duyên tắc này. Rút đấy. Còn mình rút chi. Đây nhầm. Rồi chăm tới đây khói bên cô bên tí cô một đất một ăn nhầm. Đây còn mình lấy cứ sẵn mơ tí. Okay, no fish. Lớn ra, lớn ra, lớn ra, lớn ra, lớn ra, lớn ra, lớn ra. Lên tới lên.
đời con một con đây chắc là mình chơi này cái chắc tích đánh vô rồi ô thông lò và chặt tới là không chặt đi chặt to ho đấy có một tăng cái bao giờ anh này này em có cái bắp này rồi